Thai máy yếu, thai nhi cử động không đủ trong bụng mẹ. Chào bạn. Thai nhi cử động hay còn được gọi là thai máy. Hiện tượng thai máy không chỉ giúp người mẹ cảm nhận được mầm sống đang ngày một lớn dần trong cơ thể, mà việc theo dõi thai máy còn là phương pháp hiệu quả để kiểm tra sức khỏe thai nhi. Cử động thai là biểu hiện tình trạng sức khỏe của thai nhi. Khi số lần thai cử động giảm, đó là dấu hiệu báo động tình trạng sức khỏe kém của thai nhi. Khi thai nhi không cử động hay cử động yếu, có thể thai yếu hoặc thai lưu. Thông thường, bà bầu sẽ bắt đầu cảm nhận được những cử động của thai nhi vào tuần lễ thứ 20 của thai kỳ. Thường trong 3 tháng giữa này, cử động của thai nhi thường không đều đặn, nhưng càng về sau càng đều đặn hơn. Thời gian hoạt động rõ nhất là từ cuối tuần thứ 25 đến tuần thứ 32. Chuyển động của thai nhi không đủ trong bụng mẹ, còn được gọi là chuyển động của thai nhi giảm, là hiện tượng em bé đang phát triển bên trong tử cung của mẹ có biểu hiện cử động giảm so với các chỉ số thông thường. Chuyển động của thai nhi được coi là một chỉ số quan trọng về sức khỏe và đặc biệt là sự phát triển thần kinh của em bé. Mặc dù những thay đổi thỉnh thoảng trong chuyển động của thai nhi là bình thường, nhưng chuyển động của thai nhi giảm kéo dài có thể là đáng lo ngại và có thể liên quan đến nhiều yếu tố khác nhau. Trước hết, chúng ta cùng nhau nói về nguyên nhân có thể khiến thai nhi cử động không đủ. Có nhiều nguyên nhân có thể làm suy giảm chuyển động của thai nhi. Sau đây là một số nguyên nhân rất đáng chú ý được ghi nhận. 1. Sức khỏe người mẹ. Các vấn đề của bà mẹ như béo phì, tiểu đường hoặc tăng huyết áp có thể ảnh hưởng đến chuyển động của thai nhi. Việc sử dụng chất gây nghiện bao gồm hút thuốc hoặc một số loại thuốc có thể ảnh hưởng đến tình trạng cử động của thai nhi. 2. Nhau thai suy nhược. Các vấn đề với nhau thai, chẳng hạn như giảm lưu lượng máu, có thể ảnh hưởng đến việc chuyển vận chất dinh dưỡng và oxy đến em bé, có khả năng ảnh hưởng đến chuyển động của thai nhi. 3. Dây rốn có vấn đề. Những bất thường ở dây rốn, chẳng hạn như nút thắt hoặc quấn chặt, có thể hạn chế cử động của em bé. 4. Vấn đề của bào thai. Những bất thường về phát triển, rối loạn thần kinh cơ hoặc yếu tố di truyền có thể góp phần làm giảm chuyển động của thai nhi. Và 5. Nước ối không đủ. Lượng nước ối thấp có thể hạn chế chuyển động của em bé, vì nước ối có chức năng cung cấp lớp đệm và không gian cho các hoạt động của thai nhi. Vậy, tình trạng chuyển động của thai nhi có thể theo dõi và đánh giá như thế nào? Có 2 cách theo dõi và đánh giá sức khỏe của thai nhi đơn giản mà các bà bầu thường được khuyên làm. 1. Số lần đạp của thai. Các bà bầu thường được khuyên nên theo dõi chuyển động của thai nhi bằng cách đếm số lần đạp hoặc chuyển động trong một khoảng thời gian cụ thể. Nếu thấy có mức giảm rõ rệt thì cần sớm liên hệ với bác sĩ. Và 2. Siêu âm. Đây cũng là một việc rất bình thường của các bà bầu thời đại hiện nay. Việc kiểm tra siêu âm có thể đánh giá được sức khỏe của thai nhi, bao gồm chuyển động, vị trí và sự phát triển tổng thể. Vậy, chuyển động của thai nhi giảm có ý nghĩa lâm sàng như thế nào? 1. Dấu hiệu cảnh báo sớm. Cử động của thai nhi giảm có thể là dấu hiệu cảnh báo sớm những vấn đề tiềm ẩn đối với sức khỏe của em bé, rất cần có sự can thiệp kịp thời. Và 2. Dấu hiệu suy thai. Hiện tượng thai nhi giảm cử động liên tục có thể là dấu hiệu của tình trạng suy thai, đòi hỏi sự kiểm tra và can thiệp y tế nhanh và kịp thời. Để tránh tình trạng chuyển động thai nhi giảm, có nghĩa là để đảm bảo thai nhi phát triển bình thường, bà bầu cũng như các nhà chuyên môn phải làm tốt những việc tối thiểu sau đây. 1. Đánh giá y tế. Các bà bầu bị giảm chuyển động của thai nhi được khuyến khích tìm kiếm sự chăm sóc y tế kịp thời. Các nhà cung cấp dịch vụ chăm sóc sức khỏe sẽ tiến hành đánh giá để xác định nguyên nhân và đưa ra kế hoạch phù hợp. 2. Xét nghiệm không căng thẳng. Xét nghiệm không căng thẳng là một thuật ngữ y tế của một công cụ chẩn đoán phổ biến giúp theo dõi nhịp tim của em bé để phản ứng với các chuyển động của nó. Xét nghiệm này giúp đánh giá sức khỏe của thai nhi. Và 3. Đánh giá nước ối. Theo dõi mức nước ối thông qua siêu âm có thể cung cấp cái nhìn sâu sắc về môi trường của em bé và những hạn chế tiềm ẩn trong chuyển động. Tóm lại, tình trạng thai nhi cử động không đủ là mối quan tâm rất đáng chú ý trong thai kỳ, và việc giải quyết vấn đề này đòi hỏi sự hợp tác giữa bà bầu với nhà cung cấp dịch vụ chăm sóc sức khỏe và chuyên gia y tế.
Nếu bạn đang mang thai, hãy thường xuyên theo dõi chuyển động của em bé trong bụng, tìm kiếm sự chăm sóc y tế kịp thời và tiến hành các xét nghiệm chẩn đoán nếu thấy cần thiết. Những hành động đó chính là những bước làm đặc biệt quan trọng để đảm bảo sức khỏe của cả mẹ và con. Hơn nữa, việc đánh giá sớm các vấn đề liên quan đến việc giảm chuyển động của thai nhi, cho phép can thiệp kịp thời, có khả năng giảm thiểu rủi ro và đảm bảo kết quả bào thai phát triển bình thường, khỏe mạnh. Chúc bạn sức khỏe. Cảm ơn bạn. Tạm biệt và hẹn gặp lại.